Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn đăng ký tài khoản Sophos Central và đăng ký cũng như Active License cho Firewall Sophos trên Sophos Central nhé. Sophos Central là một giải pháp quản trị cloud tập trung của hãng Sophos, sử dụng để quản trị cloud cho tất cả các giải pháp của hãng như Firewall, ZTNA, Email, Endpoint, Server, vân vân. Với một giao diện quản lý duy nhất, các thông tin được update theo thời gian thực. Sophos Central sẽ giúp cho các bạn theo dõi các vấn đề trong mạng đơn giản và hiệu quả hơn. Ngoài ra, Sophos Central cũng được tích hợp các công nghệ AI và phân tích dữ liệu sâu, giúp chúng ta có thể phòng ngừa, phát hiện và phản hồi sự cố một cách tự động. Các thông tin về mối đe dọa sẽ được phân tích và update bởi Sophos Lab Intelligence, là hệ thống phân loại và phân tích sâu cho các mối đe dọa đã biết và chưa biết, bao gồm cả trên các tệp tin, trang web hoặc địa chỉ IP. Sophos Central thì hoàn toàn miễn phí, các bạn chỉ cần tạo tài khoản và add các thiết bị Sophos lên để quản lý là xong. Do vậy, nếu sử dụng các giải pháp của Sophos thì các bạn nên sử dụng Sophos Central nhé. Để tạo tài khoản Sophos Central thì các bạn truy cập vào website sophos.com, chọn Sign in, Sophos Central. Chọn Create Sophos ID để tạo tài khoản. Nhập địa chỉ email sẽ sử dụng để đăng ký và nhấn Send Verification Code. Sophos sẽ gửi email kèm code, các bạn truy cập vào email để lấy code này. Nhấn Verify Code. Nếu xác thực thành công thì chúng ta sẽ thấy thông báo The code has been verified. Tích vào ô tôi không phải người máy và nhấn Next. Tại màn hình tiếp theo, các bạn nhập password và thông tin về họ tên. Như vậy là các bạn đã đăng ký xong Sophos ID. Tuy nhiên, ban đầu các bạn sẽ chỉ truy cập được vào một số ứng dụng của Sophos ở đây. Để truy cập vào Sophos Central thì các bạn sẽ cần phải kích hoạt tài khoản này trên Sophos Central, chọn Sign Up ở phía dưới. Nhấn Sign Up để tạo. Sau đó nhập các thông tin về công ty hoặc cá nhân. Nhấn Submit. Sophos sẽ gửi email chứa đường link để active tài khoản về email các bạn đã sử dụng để đăng ký tài khoản. Các bạn check email để lấy link nhé. Nhấn Create Password. Nhập password cho tài khoản Sophos Central. Central Admin Portal là server cloud của Central. Các bạn chọn khu vực kết nối tốt nhất tại vị trí của mình là được. Tích chọn các điều khoản của Sophos. Nhấn Active Account. Trước kia thì Sophos Central sẽ xác thực 2 bước bằng tin nhắn SMS hoặc email, còn từ ngày 5 tháng 11 năm 2024, khi các bạn đăng ký thì sẽ sử dụng passkey, ví dụ như Google Authenticator để xác thực. Đây là giao diện dashboard của Sophos Central.
Trên Sophos Central thì các bạn có thể add tất cả các giải pháp của Sophos lên, bao gồm Endpoint, Server, Email Protection, Firewall, Switch, vân vân. Sau khi tạo xong tài khoản thì các bạn nên bật xác thực 2 bước. Các bạn nhấn vào biểu tượng Account ở góc trên bên phải, chọn Change Password. Nhấn vào Manage MFA. Có một email chứa mã xác nhận, các bạn check email để lấy code. Nhấn Setup Now nếu các bạn đã cài sẵn phần mềm như Google Authenticator, còn nếu không thì các bạn có thể lên App Store hoặc CH Play để download về và cài đặt. Phần này cũng đơn giản nên mình sẽ không hướng dẫn. Mở app và quét mã để add Sophos Central vào app. Mình sẽ sử dụng Google Authenticator. Sau khi quét xong trên điện thoại, phần mềm sẽ sinh ra một mã code gồm 6 chữ số thay đổi liên tục. Các bạn nhập mã đó vào ô Security Code. Nhấn Continue. Như vậy là chúng ta đã hoàn tất cài đặt xác thực 2 bước. Các bạn có thể add thêm phương thức khác nếu muốn. Như vậy là xong. Để add firewall lên Sophos Central thì các bạn có thể cài đặt ngay khi đăng nhập vào firewall lần đầu tiên hoặc sau trên giao diện web của firewall đều được. Cách làm thì vẫn tương tự nhau. Đối với firewall mới, các bạn truy cập vào địa chỉ IP của firewall với port mặc định là 4444 bằng giao thức HTTPS. Cách truy cập vào firewall mới thì mình đã có video hướng dẫn rồi. Các bạn có thể tham khảo trên YouTube channel của Sentity Shop nhé. Sau khi truy cập vào IP mặc định thì các bạn sẽ vào được màn hình Welcome của firewall. Tích chọn đồng ý điều khoản của Sophos và nhấn Start Setup. Tại màn hình tiếp theo thì chúng ta sẽ cần đổi mật khẩu mặc định của firewall. Nếu các bạn muốn sử dụng firmware mới nhất thì có thể tích vào checkbox này. Firewall sẽ tự động update lên bản mới nhất, tuy nhiên thì nó cũng sẽ tốn thời gian hơn. Nhấn Continue. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cấu hình Storage Key. Key này sẽ được sử dụng khi các bạn khôi phục bản backup hoặc import cấu hình vào firewall. Mật khẩu này có thể khác với mật khẩu của tài khoản admin. Tích chọn vào checkbox bên dưới và nhấn Continue. Tại đây các bạn sẽ cần phải cấu hình cho firewall kết nối Internet để có thể đăng ký serial của thiết bị. Các bạn sẽ cần kết nối một dây mạng từ firewall vào hệ thống mạng đang có Internet. Nếu chưa có thì các bạn có thể chọn Continue Offline để thực hiện bước này sau. Nếu đã kết nối thì các bạn chọn Manual Configuration. Chọn cổng đã kết nối dây mạng vào. Trong trường hợp của mình là port 5. IP mình sẽ để nhận DHCP. Nhấn Apply. Firewall hiển thị tích xanh trên toàn bộ các mục check là các bạn có thể kết nối firewall ra Internet để Active License. Nhấn Continue để tiếp tục cấu hình. Cấu hình tên và time zone cho firewall. Nhấn Continue. Đây là bước mà các bạn sẽ đăng ký firewall. Đối với firewall hardware thì nó sẽ tự động lấy serial theo thiết bị. Còn với firewall ảo hóa thì khi đăng ký các bạn sẽ nhận được serial. Nhấn Continue.
Firewall sẽ hiển thị màn hình để các bạn claim Firewall trong Sophos Central. Chúng ta đã tạo tài khoản Sophos Central ở bước trước rồi nên các bạn chọn Claim in Sophos Central. Tại đây thì các bạn có thể chọn claim với 30 ngày dùng thử full license của Sophos nếu các bạn muốn dùng thử các tính năng này. Sau 30 ngày thì các license này sẽ bị vô hiệu hóa. Hoặc chọn chỉ bay license nếu các bạn đã mua license rồi hoặc không muốn dùng thử. License sẽ được active sau. Chọn Claim Firewall. Firewall sẽ chuyển hướng về giao diện quản trị cùng với các license mà các bạn đã chọn. Nhấn Skip to Finish để hoàn thành cài đặt ban đầu. Nếu chọn Continue thì chúng ta sẽ phải cấu hình thêm các interface. Các bạn có thể cấu hình sau cũng được. Nhấn Finish. Firewall sẽ áp cấu hình xuống và khởi động lại. Quá trình này có thể mất một vài phút. Các bạn sẽ cần chờ đến khi Firewall khởi động xong. Sau khi Firewall khởi động xong thì các bạn đăng nhập vào bằng tài khoản admin. Để add Firewall vào Sophos Central thì các bạn vào menu Sophos Central. Với các Firewall đã cấu hình rồi thì các bạn chỉ cần bắt đầu từ bước này. Chọn Register. Chọn loại là Use Email Address và nhập tài khoản Sophos Central vào. Nhấn Register. Quá trình này yêu cầu Firewall phải có Internet, do vậy các bạn phải đảm bảo đã cấu hình một interface kết nối vào mạng và có default root DNS nhé. Các bạn có thể cấu hình một interface nhận IP DHCP từ trong mạng hoặc setup luôn theo đúng mô hình. Lúc trước mình đã cấu hình port 5 rồi nên Firewall sẽ có thể kết nối được đến Sophos Central. Nếu Firewall có thể kết nối được tới Sophos Central thì Firewall sẽ đăng ký thành công. Bây giờ các bạn đăng nhập vào Sophos Central thì sẽ thấy Firewall của mình trên đó. Chọn Firewall Management. Firewall. Đây là Firewall mình vừa add vào. Hiện tại trạng thái vẫn đang là Not Managed by Sophos Central. Các bạn cần quay lại Firewall và Enable Sophos Central Service lên để có thể quản trị Firewall. Các bạn sẽ tích vào toàn bộ checkbox ở đây để cho phép Firewall đẩy log, report và cấu hình lên Sophos Central. Các bạn cũng bật hai mục này lên nếu chưa được bật. Quay lại Sophos Central. Các bạn nhấn vào dòng Approval Pending. Chọn Accept Service để chấp nhận thông tin từ Firewall. Trạng thái Firewall là Connected là OK. Ở đây sẽ có hai thông báo về việc Firewall đã được add lên thôi, không phải lỗi. Các bạn có thể chọn Open Alert để bỏ qua các thông báo này. Để Active License cho Firewall thì các bạn nhấn vào biểu tượng icon của tài khoản, chọn Licensing. Chuyển sang tab Firewall License. Tại đây các bạn có thể xem được các license đang active cho Firewall hoặc các bản firmware khả dụng. Để Active License thì các bạn chọn Apply Subscription. Nhập Subscription Key vào và làm theo các bước tiếp theo. License Key thì khi các bạn đặt mua, hãng sẽ gửi về một file PDF chứa các thông tin về license và license key. File này thì các bạn có thể hỏi bên đặt hàng để họ cung cấp cho nếu chưa có.
Sau đó thì dán license vào đây và làm theo các bước tiếp theo là được. Nếu không sử dụng Sophos Central thì các bạn có thể Active License trực tiếp trên thiết bị. Các bạn vào menu Administration. Chọn Active Subscription. Sau đó thì các bạn nhập License Key và nhấn Verify Key. Sophos sẽ check license và hiển thị các tính năng của license đó. Các bạn chọn xác nhận là xong. Sau khi Active xong thì license sẽ được hiển thị ở đây cùng các thông tin như ngày hết hạn. Chỉ đơn giản vậy thôi. Trên Sophos Central thì có khá nhiều tính năng hữu ích. Report Hub sẽ cho các bạn biết các thông tin tổng thể về firewall giống như một màn hình dashboard của thiết bị. Firewall là menu để các bạn quản trị các firewall đã ép vào. SD1 Connection Group để các bạn quản lý kết nối giữa các chi nhánh, trong trường hợp các chi nhánh của các bạn cũng sử dụng Sophos. Menu Backup để các bạn cấu hình sao lưu tự động cấu hình. Với mỗi dòng sản phẩm thì các bạn sẽ có menu quản trị riêng, các bạn có thể lựa chọn tùy theo giải pháp đang sử dụng. Trong menu Firewall thì các bạn cũng chỉ cần click vào serial của Firewall để truy cập vào giao diện web của Firewall. Với Sophos Central thì các bạn có thể truy cập vào Firewall ở bất kỳ đâu mà không cần IP WAN, nó sẽ bảo mật hơn rất nhiều khi các bạn cho phép HTTPS trên cổng WAN. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn tạo tài khoản Sophos Central và đăng ký các thiết bị Firewall. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.